Nhiều sếp lớn ngân hàng từ nhiệm có nơi 4 phó tổng cùng nghỉ, ngồi ở ghế nóng ở nhiều ngân hàng, nhưng gần đây, sếp lớn các nhà băng đồng loạt xin từ nhiệm, rời bỏ vị trí. Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Đông, mã chứng khoán OCB vừa công bố thông tin về việc nhận đơn xin thôi nhiệm của ông Nguyễn Văn Hương, Phó Tổng Giám đốc phụ trách khối bán lẻ, theo nguyện vọng cá nhân. Ông Hương được bổ nhiệm chức vụ Phó Tổng Giám đốc phụ trách khối bán lẻ từ ngày 28 tháng 12 năm 2022. Ông tốt nghiệp thạc sĩ quản trị kinh doanh và có hơn 21 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực tài chính ngân hàng. Nếu đơn từ nhiệm của ông Nguyễn Văn Hương được thông qua, ban điều hành của OCB sẽ còn 9 thành viên, trong đó ông Phạm Hồng Hải, Tổng Giám đốc. Cách đây vài ngày, OCB cũng nhận đơn xin từ nhiệm vị trí thành viên Hội đồng Quản trị HDQT của ông Nguyễn Đình Tùng theo nguyện vọng cá nhân. Ông Tùng gia nhập OCB từ tháng 4 2012 và đảm nhận vị trí Tổng Giám đốc từ tháng 8 năm 2012. Tháng 4 2023, ông Nguyễn Đình Tùng tiếp tục được bầu làm thành viên Hội đồng Quản trị OCB. Đến tháng 4, ông Tùng có đơn từ chức Tổng Giám đốc OCB. Tại PGBank, mã chứng khoán PGB, bà Đinh Thị Huyền Thanh có đơn xin từ nhiệm vị trí Tổng Giám đốc và thành viên Hội đồng Quản trị vì lý do cá nhân. Đại hội cổ đông thường niên 2024 của PGBank đã thông qua việc từ nhiệm vị trí thành viên Hội đồng Quản trị của bà Thanh. Ngoài bà Thanh, ông Nguyễn Thành Tô, Phó Tổng Giám đốc PGBank phụ trách khối, cân đối và kinh doanh nguồn vốn đã xin thôi việc từ ngày 21 tháng 5. Trong đơn xin từ nhiệm, ông Tô cho biết đã làm việc tại PGBank hơn 14 năm và xin chấm dứt hợp đồng lao động vì lý do cá nhân. Tương tự, ông Nguyễn Thành Lâm, thành viên Hội đồng Quản trị độc lập của PGBank cũng xin từ nhiệm vì lý do công việc cá nhân. Ông Lâm tham gia Hội đồng Quản trị PGBank từ tháng 10 năm 2023. An Bình Bank công bố miễn nhiệm chức danh Phó Tổng Giám đốc với ông Nguyễn Mạnh Quân từ ngày 20 tháng 3 vào tháng 1 năm 2024. An Bình Bank đã miễn nhiệm ông Đỗ Lam Điền khỏi vị trí Phó Tổng Giám đốc. Hai thành viên khác của ban điều hành là ông Nguyễn Khánh Phúc và ông Nguyễn Hồng Quang cũng đã thôi chức vào ngày 12 tháng 1. Eximbank đã thông qua đơn từ nhiệm vị trí Chủ tịch Hội đồng Quản trị của bà Đỗ Hà Phương từ ngày 26 tháng 4, đồng thời bổ nhiệm ông Nguyễn Cảnh. Anh đảm nhận vị trí Chủ tịch Hội đồng Quản trị Eximbank nhiệm kỳ 7 2020 đến 2025. Trước đó, ông Cảnh Anh giữ chức thành viên Hội đồng Quản trị Eximbank từ tháng 9 năm 2023. Sau khi rời ghế Chủ tịch Hội đồng Quản trị, bà Đỗ Hà Phương giữ chức Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị của Eximbank. Bà Phương tham gia Eximbank với tư cách thành viên Hội đồng Quản trị hồi đầu tháng 2 năm 2022. Sau đó, đến giữa năm 2023, bà được bầu làm Chủ tịch của ngân hàng này. Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kiên Long Bank, mã chứng khoán KLP vừa công bố thông tin. Bà Trần Thị Thu Hằng sẽ từ nhiệm chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị KLB từ ngày 9 tháng 7 theo nguyện vọng cá nhân. Bà Hằng sẽ tiếp tục công việc tại Kiên Long Bank với tư cách thành viên Hội đồng Quản trị, tham gia thực hiện các định hướng chiến lược của ngân hàng. Ông Trần Ngọc Minh, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc KLB sẽ là người thay bà Hằng giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị Kiên Long Bank. Ông Trần Hồng Minh, Phó Tổng Giám đốc, được Hội đồng Quản trị phân công giữ chức vụ quyền Tổng Giám đốc KLB. Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á, SBank, mã chứng khoán SSP vừa công bố thông tin về việc thay đổi nhân sự. Theo đó, SBank cho biết đã miễn nhiệm 4 Phó Tổng Giám đốc, đồng thời bổ nhiệm 2 nhân sự khác vào vị trí này. Cụ thể, ông Nguyễn Ngọc Quỳnh không còn đảm nhận chức Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng kể từ ngày 23 tháng 2. Thay vào đó, ông Quỳnh được bổ nhiệm giữ chức Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý nợ và khai thác tài sản SBank. Công ty này do SBank góp 100% cổ phần. SBank cũng miễn nhiệm Phó Tổng Giám đốc Võ Long Nhi, ông Andrew Võ từ ngày 24 tháng 2 để bổ nhiệm giữ chức Giám đốc Đối ngoại và Phát triển dự án của SBank. Ông Hoàng Mạnh Phú, Phó Tổng Giám đốc SBank cũng bị miễn nhiệm trong để được đề cử làm thành viên Ban Kiểm soát nhiệm kỳ 2023-2028. SBank đã miễn nhiệm chức Phó Tổng Giám đốc với bà Trần Thị Thanh Thủy để bà Thủy được đề cử làm thành viên Hội đồng Quản trị nhiệm kỳ 2023-2028. Sau khi miễn nhiệm chức Phó Tổng Giám đốc với 4 cá nhân, SBank đã tiến hành thay thế 2 nhân sự khác vào vị trí này, gồm ông Nguyễn Hồng Quang, Giám đốc khối nguồn vốn và thị trường tài chính và ông Nguyễn Tuấn Anh, Giám đốc khối quản trị rủi ro. Như vậy, Ban Giám đốc SBank có 7 người, gồm ông Lê Quốc Long, Tổng Giám đốc và các Phó Tổng Giám đốc Vũ Đình Khoán, Nguyễn Thị Thu Hương, Đặng Thu Trang, Nguyễn Tuấn Cường, Nguyễn Hồng Quang, Nguyễn Tuấn Anh.